Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tinh nghịch, sau khi phân thân tới Vân Thiên Tông tu luyện, Phương Lâm đã nhận ra Lý Mộ Uyển là sư tổ của mình. Thế nhưng, nữ nhân kia vẫn chưa biết. Mãi đến khi biến cố xảy ra, lúc này Phương Lâm vì để trả thù cho bạn của mình, anh ấy đã để bản thể thật sự tu vi kết đan kỳ xuất hiện. Cũng vì thế, Lý Mộ Uyển thông qua giọt hồn huyết Phương Lâm để lại, lập tức phát hiện ra. Không lâu sau, hai người rốt cuộc đã gặp lại. Thế nhưng, Phương Lâm đã lập tức trốn tránh. Thấy vậy, Lý Mộ Uyển liền nói, nếu lần này Phương Lâm không ra gặp mình, vậy thì nàng sẽ tự vẫn. Nghe thế, Phương Lâm cuối cùng cũng phải ra gặp nàng. Nói vài lời, hắn liền quay đầu rời đi. Thấy vậy, Lý Mộ Uyển nói mình sắp kết hôn với người khác. Tuy nhiên, nàng chỉ nhận lại được 2 chữ chúc mừng của Phương Lâm mà thôi. Còn nam nhân kia nén lại tâm tình, anh ấy liền đi trả thù cho bạn mình. Không lâu sau, Phương Lâm đến nơi ở của nữ nhân đã hãm hại bạn mình thì phát hiện người kia là đồng tính. Trong căn phòng, những hơi thở của hai nữ tử dồn dập cứ thế vang lên. Bởi thế, Vương Lâm đã phải triệu hồi ra ma đầu Hứa Lập Quốc. Và tất nhiên, ma đầu kia cũng không khiến Vương Lâm phải thất vọng. Làm xong, anh ấy liền trở về. Trên đường đi, Vương Lâm bị 3 tên tu sĩ Nguyên Anh truy đuổi. Đáng tiếc, bọn họ vẫn chưa đủ trình. Bởi thế, Vương Lâm đã thoát được. Thế nhưng, sau khi trở về, tin tức Lý Mộ Uyển sắp kết hôn làm Vương Lâm không thể tập trung tu luyện được. Chính vì lẽ đó, anh ấy đã liền đến gặp Lý Mộ Uyển và nói ra toàn bộ sự thật. Nói xong, Vương Lâm liền ôm nàng vào lòng. Cứ thế, hai người đắm chìm trong phút giây ngọt ngào. Sau đó, khi buông tay ra, Vương Lâm liền hỏi Lý Mộ Uyển, nàng có cách nào giúp phân thân trong 2 tháng từ trúc cơ đạt tới Nguyên Anh kỳ không? Nghe vậy, Lý Mộ Uyển liền nói mình có cách. Theo kế hoạch, nàng sẽ giúp Vương Lâm từ trúc cơ tăng lên kết đan, cuối cùng là từ kết đan đạt tới Nguyên Anh. Thế, Vương Lâm liền đồng ý. Sau đó, hai người liền cùng nhau nghiên cứu phương pháp để tiến hành, và để phương pháp này thành công, Vương Lâm đã đưa cho Lý Mộ Uyển rất nhiều đồ tốt. Đầu tiên là linh dịch lấy từ Thiên Nghịch Châu, tiếp đến lại là đan lô phẩm chất cực cao. Đặc biệt, đan lô này bên trong còn chứa một viên đan dược thuộc hàng chân quý, bởi thế, nhìn thấy những thứ này, nàng vô cùng thích thú. Cuối cùng, sau một hồi bàn bạc, Lý Mộ Uyển liền đưa cho Vương Lâm một ít đan dược. Sau đó, hai người chia tay nhau tại đây. Thế nhưng, trước khi đi, Vương Lâm vẫn không quên để ma đầu Hứa Lập Quốc và ma đầu thứ hai ở lại bảo vệ cho nàng. Trở về phòng, Vương Lâm liền đi vào Thiên Nghịch Châu và bắt đầu sử dụng đan dược mà Lý Mộ Uyển đưa cho rồi tiến hành tu luyện. Không lâu sau, nhờ đan dược công hiệu phẩm chất phi phàm mà Vương Lâm đã đột phá tới trúc cơ hậu kỳ. Tiếp theo, Vương Lâm lại một lần nữa sử dụng đan dược rồi tiến hành đột phá. Rất nhanh, anh ấy đã thành công và đột phá cảnh giới kết đan kỳ. Còn Lý Mộ Uyển, trong thời gian đó, nàng cũng dùng hết sức mình tìm kiếm phương pháp mở ra đan lô mà Vương Lâm đưa cho mình để lấy đan dược. Và rốt cuộc, khi khoảnh khắc đám cưới của nàng với Tôn Chấn Vĩ chỉ còn 20 ngày, Lý Mộ Uyển đã tìm được cách để mở đan lô. Cùng lúc đó, ở bên trong không gian tinh nghịch, sau khi hấp thu thêm một ít đan dược, Vương Lâm cũng đã đột phá lên kết đan trung kỳ. Không lâu sau, Vương Lâm lại tiếp tục ăn thêm đan dược xịn sò. Bởi vậy, anh ấy đã thành công và đạt đến kết đan hậu kỳ. Đến đây, Vương Lâm dừng lại. Vừa khi trở ra, anh ấy đã được sư phụ trước đó của mình dẫn đi tới một nơi bí mật gặp Lý Mộ Uyển. Gặp lại nhau, Lý Mộ Uyển liền nói cho Vương Lâm biết lý do hai người tới đây. Sau đó, chờ đến khi đám người Vân Thiên Tông tiến hành luyện đan, hai người sẽ tiến hành mở ra đan lô. Nghe vậy, Vương Lâm liền đồng ý. Không lâu sau, thời cơ cũng đến, Vương Lâm liền để bản thể thật sự của mình đi vào đan lô hấp thu dược dịch của đám người Vân Thiên Tông. Còn Lý Mộ Uyển, nàng tranh thủ mở ra phong ấn và rốt cuộc nàng cũng thành công và mở ra một viên Thanh Vân đan, thất phẩm đan dược. Thế, Vương Lâm liền cầm lấy nó và tiến vào Thiên Nghịch Châu để phân thân hấp thu. Theo đan dược đi vào, rốt cuộc phân thân của Vương Lâm cũng thành công đột phá từ kết đan tới cảnh giới giả anh. Tới đây, Vương Lâm quyết định hợp nhất phân thân cùng bản thể. Rất nhanh, không có chút chậm trễ, Vương Lâm cũng liền tiến hành. Nháy mắt khi phân thân và bản thể dung hợp, Vương Lâm liền rơi vào ngủ say. Không lâu sau, 10 ngày trôi qua, rốt cuộc cũng đến ngày tổ chức hôn lễ. Lúc này, khắp nơi ở Vân Thiên Tông đều xuất hiện một màu đỏ thắm. Thế nhưng, đúng vào lúc cử hành đại hôn, ở dưới lòng đất nơi Vương Lâm ngủ say, một trận rung động kèm theo ánh sáng phóng thẳng trời cao. Khi một tu sĩ Nguyên Anh kỳ của Vân Thiên Tông đi vào, chỉ có một tiếng hét vang lên, hắn ta lập tức bỏ mạng. Sau đó, Vương Lâm xuất hiện với tu vi đã đạt tới Nguyên Anh kỳ, khiến toàn bộ tu sĩ mạnh nhất ở đây cũng phải kinh hãi. Tiếp theo đây, màn cấp dâu kéo theo mưa máu sẽ diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!